Ôi trời đất ơi, các tình yêu của 6X Food ơi! Shop đã chuyển sang bột panna cotta công thức mới rồi nha. Trong bột đã có sẵn bột kem béo và gelatin, nên các tình yêu cứ đọc kỹ hướng dẫn và làm đúng theo công thức là được nè. Mà dạo này shop nhận được khá tin nhắn kiểu sao xét không có gelatin. Shop làm ăn hỏng có tâm hu oan cho shop quá các tình yêu ơi. Thật ra trước khi đổi sang công thức mới, shop đã lên video hướng dẫn rồi á, nhưng chắc video flop quá nên các tình yêu chưa kịp thấy. Nên hôm nay shop phải manifest cho video này viral để các cục vàng biết là set mới đã có gelatin trốn sẵn trong bột panna cotta rồi nha. Chứ shop bị mắng oan nhiều quá rồi, hu.